Lần nữa nha. 2, 3. Này ngon nhất. Lô hổi. Mình sẽ cắt nó ra. Nó giống như nước mũi vậy. Lô hổi. Lô hổi xiên que. Vị của nó kỳ quá. Nước mũi, nước mũi. Kẹo cốc, thạch jelly cốc. Nước street. Vị kẹo hồ lô. Không có vị gì hết. Ống hút ăn được. Vị gạo. Thạch jelly mì ống. Ngon không? Khối vuông. Thạch jelly. Ngon lắm. Thạch chili xiên que. Nước sốt. Như thuốc cảm vậy. Nó chua và mặn. Trân trâu bô ba. Muỗng nước đá. Hương vải. Kẹo đá. Muỗng thạch chili. Tạm biệt.